trong chuyến thăm Đông Nam Á vào tháng 12 năm 1978, tại một cuộc trả lời phỏng vấn được Trung Quốc truyền hình trực tiếp, Đặng Tiểu Bình đã tuyên bố Việt Nam là côn đồ, phải dạy cho Việt Nam một bài học. Mà ngày hôm sau, báo chí chính thức của Trung Quốc cắt thành phải dạy cho Việt Nam một bài học. Sở dĩ lời tuyên bố vô cùng quá đáng này được đưa ra là bởi đứa con Khmer Đỏ mà họ cất công nuôi nấng từ năm 1975 đã thất bại thảm hại dưới bàn tay của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Quay ngược thời gian, trở lại với những ngày mà nước Việt vừa mới trải qua 30 năm đánh Mỹ, một trong những cuộc chiến tranh tàn khốc nhất lịch sử nhân loại. Những tưởng một người đồng minh cộng sản như Trung Quốc sẽ hết mình giúp đỡ Việt Nam xây dựng lại đất nước từ đống tro tàn. Thế nhưng không, người Hoa lại không vui với điều này. Cho dù là quốc gia từng ủng hộ Việt Nam trong 30 năm chiến tranh, tuy nhiên Trung Quốc thì lại luôn yêu cầu Việt Nam phải xin phép họ, phải đợi lệnh của họ thì mới được thống nhất. Đây là một trong những hành động vô cùng vô lý nhằm mục đích bang giao với Hoa Kỳ, chống lại Liên Xô để vươn lên làm anh cả của phe xã hội chủ nghĩa, cũng như ép buộc Việt Nam phải làm chư hầu của họ. Do đó, công cuộc giải phóng của Việt Nam đã làm Trung Quốc chướng tai gai mắt và họ thì đã hành động. Họ nuôi dưỡng một đội quân Khmer Đỏ nhằm quấy phá Việt Nam từ biên giới phía Nam, để rồi khi người Việt phản công Khmer Đỏ thì họ lại lấy cớ này làm bàn đạp tấn công xâm lược Việt Nam vào tháng 2 năm 1979 để dạy dỗ lại Việt Nam như lời tuyên bố của Đặng Tiểu Bình. Đặc biệt hơn nữa thì cuộc chiến tranh xâm lược của Trung Quốc còn được nhớ tới bởi một chiến thuật mà người Việt hay gọi vui là lấy thịt đẻ người. Còn đúng theo các thuật ngữ quân sự thì gọi đây là chiến thuật biển người, nhằm lấy quân số áp đảo khổng lồ để nhanh chóng đè bẹp quân đội đối phương. Thế nhưng người Hoa thì không chỉ có biển người, Trung Quốc còn đưa một lực lượng cũng đông đảo không kém sang Việt Nam, đó chính là biển xe tăng. Với trình độ sản xuất của mình, không khó để Trung Quốc đưa qua biên giới một dàn xe tăng áp đảo so với quân đội Việt Nam. Và cũng nên nhớ rằng, chính Trung Quốc đã viện trợ khá nhiều xe tăng cho người Việt chống lại người Mỹ. Tuy vậy thì tới cuối cùng, lịch sử đã ghi nhận rằng Trung Quốc phải chấp nhận kéo xác hàng loạt các xe tăng về nước. Kèm theo đó là những lời chê bai của quốc tế rằng Trung Quốc đã thảm bại ở Việt Nam. Vậy thì tại mặt trận biên giới phía Bắc năm 1979, Việt Nam đã trở thành một chôn xe tăng của Trung Quốc như thế nào? Hãy cùng Battlecry lật lại những trang sử này qua video ngày hôm nay nhé! Lực lượng. Trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam vào tháng 2 năm 1979, Trung Quốc đã huy động hẳn 7 trung đoàn xe tăng của Đại quân khu Quảng Tây và Vân Nam với quân số lên tới 726 xe chiến đấu, trong đó thì có 550 xe tăng và nhiều xe thiết giáp các loại. Thực tế, đã có 6 trên 7 trung đoàn xe tăng tham chiến và một trung đoàn còn lại làm nhiệm vụ dự bị, với mục tiêu là dùng hỏa lực để bẹp các điểm phòng ngự của quân đội Việt Nam. Về chủng loại thì phía Trung Quốc chủ yếu có hai loại, đó là xe tăng Thai 62 và xe thiết giáp chở quân K63. Xe tăng hạng nhẹ Thai 62 là một phiên bản thu nhỏ của T59, một bản sao của xe tăng T54, nên hình dạng của nó rất giống với T54A nhưng nhỏ hơn, giáp mỏng hơn và pháo nhỏ hơn. Chiều dày vỏ giáp ở thân xe tối đa chỉ là 35 ly và tối thiểu là 15 ly, dày 50 ly ở tháp pháo. Các loại vũ khí được trang bị cho xe gồm có pháo 85 ly kiểu 62-85TC và súng máy song song loại K53 cỡ 7,62 ly. Cùng với đó là súng máy cao xạ DSHK 12 ly 7 loại 54 hoặc súng máy K53 cỡ 7,62 ly. Thai 62 thì có khả năng vượt chướng ngại vật cao 0,8m, vượt hào chống tăng 2,85m, vượt dốc nghiêng 30 độ và có thể lội nước sâu tới 1,4m hoặc là 5m khi được trang bị một ống thở. Do vỏ giáp mỏng nên khối lượng chỉ đạt 21 tấn, lại có công suất riêng khá lớn, hơn 20 mã lực trên 1 tấn, nên Thai 62 có khả năng cơ động việt dã tương đối tốt, thích hợp với nhiều loại địa hình. Trong khi đó, pháo 85 ly với 47 viên đạn đủ các loại đạn nổ sát thương, cộng với 2 khẩu đạn liền trên xe cũng là một cụm hỏa lực rất đáng kể. Song cũng do giáp mỏng nên khả năng phòng vệ của Thai 62 khá yếu. Chúng dễ dàng bị các loại đạn chống tăng như B40, B41 hay DKZ xuyên thủng và đốt cháy,
chứ chưa cần nói tới mìn chống tăng. Ngoài ra, vì xe bơi bằng xích nên nếu có hộp xích bị bóp méo, hỏng thì xe cũng sẽ mất khả năng bơi. Xe thiết giáp K63 là cách gọi của Việt Nam đối với loại xe bọc thép chở quân Type 63. Xe này nặng 12,8 tấn với kíp xe 2 người. Xe có thể bơi dưới nước với tốc độ 60 km và có thể chuyên chở tối đa tới 13 người, tức là một tiểu đội bộ binh. Thân xe thiết giáp Type 63 làm bằng thép hàn, chỗ dài nhất đạt 14 mm, có khả năng chống lại các loại vũ khí bộ binh cỡ nhỏ. Cửa lên xuống ở phía sau tạo điều kiện lên xuống thuận lợi và nâng cao khả năng sống còn cho bộ binh trong quá trình chiến đấu. Xe cũng có thể vượt tường cao 0,6 m, vượt hào 2,1 m, lên dốc 32 độ và đi dốc nghiêng 25 độ, đáp ứng được phần lớn các địa hình chiến đấu ở nội địa. Xe này còn được trang bị một đại liên cỡ 12 ly 7 có uy lực khá mạnh. Nó có 2 cửa nóc nên bộ binh có thể nhô ra chiến đấu khi đang cơ động di chuyển. Khi kết hợp đại liên 12 ly 7 với các loại vũ khí của tiểu đội bộ binh trên xe thì sẽ tạo thành một ổ hỏa lực tương đối lớn. Về phía đối diện, Quân đội Nhân dân Việt Nam huy động Trung đoàn tăng thiết giáp 407 thuộc Quân khu 1, chủ yếu là những chiếc xe T-34-85 do lực lượng xe tăng chủ lực vẫn còn ở Campuchia chưa kịp về. Đối mặt với những xe tăng của Trung Quốc, T-34-85 được cho là lạc hậu, thế nhưng thực tế đã chứng minh điều ngược lại. Đối mặt với những chiếc xe tăng hạng nhẹ như Type 62 giáp mỏng, hệ thống ngắm bắn thì cũng tương đối thô sơ, nên T-34-85 tỏ ra không hề yếu thế. Và hỏa lực của T-34-85 cũng hoàn toàn có thể xuyên phá được lớp vỏ của Type 62, gây thương vong nặng cho phía Trung Quốc. Ngoài ra, trong cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc năm 1979, Việt Nam còn sử dụng cả xe bọc thép chở quân K63 do chính Trung Quốc viện trợ trong thời kỳ chống Mỹ. Và nhờ có thiết giáp K63 thì công tác triển khai bộ binh của Việt Nam từ tuyến sau ra tiền tuyến đã trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Và cũng từ đó, phía Việt Nam cũng đỡ thiệt quân hơn so với lực lượng phòng thủ biên giới rất mỏng trước đây, với phần lớn chỉ là dân quân du kích và bộ đội địa phương. Tất cả đã sẵn sàng cho một cuộc chiến tranh lớn từ ngay sau bài phát biểu cuối năm 78 của Đặng Tiểu Bình. Mọi thứ hướng tới một cuộc chiến tranh chuẩn bị bùng nổ. Đội quân xe tăng của Trung Quốc đã sụp đổ như thế nào? Ngày 17 tháng 2 năm 1979, một trận đại bác kéo dài 30 phút đã làm rung chuyển biên giới Việt-Trung. Đó chính là những loạt đạn đầu tiên trong số 880.000 quả đạn pháo mà quân đội Trung Quốc sẽ bắn vào nước láng giềng trong 3 tuần rưỡi tới. Trong khoảng vài giờ, khoảng 200.000 lính Trung Quốc đã ào ào vượt sang biên giới Việt Nam. Họ được hỗ trợ bởi hàng trăm xe tăng và 7.000 khẩu pháo. Nhiệm vụ của họ là chiếm tất cả các thủ phủ của các tỉnh Việt Nam và tiêu diệt bất kỳ lực lượng quân đội Việt Nam nào đồn trú ở đây. Tuy nhiên, trong một tháng chiến tranh, quân Trung Quốc chỉ thấy mình bị sa lầy trong một cuộc chiến vừa tốn kém mà lại kém hiệu quả. Ở đây, có lẽ sự kém hiệu quả nhất là đến từ thứ vũ khí có lẽ là tối tân nhất của họ khi đó, đó là xe tăng. Lực lượng xe tăng của Trung Quốc lúc vừa mới bước chân sang Việt Nam đã nhận phải một đòn quá đau trong một trận chiến cực kỳ chóng vánh. Đó chính là trận đánh cầu Bản Sẩy ngày 18 tháng 2 năm 1979, tức là chỉ một ngày sau khi chiến tranh bùng nổ. Bản Sẩy thuộc xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng, nằm ở phía đông bắc đường 166, nối thị xã Cao Bằng đi Hà Quảng, cách biên giới Việt-Trung khoảng 30 km. Bản này nằm trên một ngọn đồi thấp, xung quanh có lũy tre tương đối dày và kín đáo để tiện giấu quân bí mật. Xa ra khoảng một cây là núi cao, rừng rậm, có thể che chắn cho quân du kích Việt Nam. Đường 166 rộng từ 4 tới 5 mét, trải đá răm giúp xe cơ giới đi lại thuận tiện. Tuy nhiên, phía Tây Bắc và Đông Nam thì lại có hai con suối rộng 6 đến 7 mét, có cầu bắc qua. Nếu hai cây cầu này bị phá thì xe cơ giới sẽ cơ động vô cùng khó khăn. Tóm lại, đoạn đường qua Bản Sẩy là hoàn toàn thuận lợi cho phía Việt Nam tổ chức phục kích. Khi cần thiết thì còn có thể dựa vào địa hình làng mạc chuyển sang phòng ngự, ngăn chặn quân Trung Quốc, tạo thời cơ cho lực lượng ở thị xã đưa quân lên yểm trợ. Về phía Trung Quốc, sau khi chiếm được Thông Nông, Thạch An,
thì ngày 18 tháng 2, họ tăng cường thêm một sư đoàn, có một phân đội xe tăng được phái đi trước từ Thông Nông, tiến theo đường 166 về thị xã Cao Bằng. Còn về phía Việt Nam, đại đội 10 hoạt động ở gần đó đã sớm được đặt trong tình trạng phòng ngự từ cuối năm 1978. Tổ chức biên chế của đại đội tương đối đủ. Ngoài ra, có phó chính ủy trung đoàn, phó chính trị viên tiểu đoàn đi cùng. Trang bị vũ khí có một khẩu DKZ 82 ly, một khẩu cối 82 ly, hai khẩu cối 60 ly, 12 khẩu B41, một đại liên, 7 trung liên và 60 khẩu AK. Ngày 17 tháng 2 năm 1979, đại đội 10 đang phòng ngự ở đèo Mã Phục thì đến 22 giờ cùng ngày được lệnh khẩn trương cơ động về xã Đức Long ngăn chặn quân Trung Quốc từ Thông Nông tiến đến. Đến 5 rưỡi sáng ngày 18 tháng 2, xe đến Bản Vạn, cách vị trí quy định 10 km thì dừng lại nghỉ. Cán bộ chỉ huy phía Việt Nam đã tranh thủ hội ý, xác định nơi sẽ chặn địch. Phía Việt Nam quyết định sẽ tổ chức trận địa phục kích trên đoạn đường dọc theo xóm 1 của bản Sẩy, kéo dài 500 tới 600 m. Bố trí lực lượng phục kích gần đường, cách đường chỉ khoảng 15 tới 20 m. Chúng ta còn tổ chức các bộ phận chặn đầu, khóa đuôi và chặn địch đánh vào làng. Đến 7 giờ 10 phút sáng ngày 18 tháng 2, đại đội 10 vừa vào hết trong bản, chưa kịp triển khai xong trận địa thì đã có 4 xe tăng của Trung Quốc, mỗi xe chở khoảng 10 lính chạy qua bản Sẩy tiến về phía Cao Bằng. Tuy nhiên, phía Trung Quốc đã quá sơ sẩy khi họ không phát hiện ra quân du kích bố trí ở đây, mặc dù khi đó cạnh đường còn có 2 xe vận tải phía Việt Nam chưa kịp giấu. 10 phút sau, đại đội 10 triển khai xong đội hình. Cùng lúc đó, có 3 xe tăng của Trung Quốc tiếp tục chở bộ binh tới và tiến vào trận địa. Xe vừa mới tới giữa trận địa thì đại đội trưởng lập tức phát lệnh nổ súng, khiến cho quân Trung Quốc không kịp phản ứng. B41 của hai trung đội lập tức nhả đạn, hạ ngay 3 xe tăng của địch, còn bộ binh trên xe cũng bị Trung Liên AK tiêu diệt trong một nốt nhạc. Các xe chạy sau dừng lại bên kia cầu, thấy động tĩnh liền dùng pháo trên xe và hỏa lực bộ binh bắn mạnh vào trong bản. Sau đó cho xe vừa chạy vừa bắn, hòng vượt qua bản Sẩy để tiến vào thị xã. Nhưng quá đen cho quân Trung Quốc, trung đội 4 và 5 của đại đội 10 liền lợi dụng mô đất, khóm tre ẩn nấp để đợi đối phương vượt qua cầu vào sâu trong trận địa rồi mới nổ súng, tiếp tục xóa sổ cả 5 xe tăng này và tiễn toàn bộ số bộ binh trên xe về với tổ tiên. Sau đợt chiến đấu, đại đội trưởng cho củng cố đội hình, giải quyết thương binh tử sĩ, bổ sung đạn, sửa sang công sự, chuẩn bị tiếp tục chiến đấu. Đến 2 giờ chiều, top 4 xe tăng đi đầu lúc trước đã quay lại tiến vào trận địa. Đại đội trưởng ra lệnh tiếp tục để xe lọt vào giữa trận địa thì mới được khai hỏa. 4 xe tăng này vừa đi vừa thăm dò thận trọng, nhưng đến 14 giờ 30 thì lại lọt vào ngay trận địa của trung đội 5. Đạn của phía Việt Nam tiếp tục nã ầm ầm vào xe tăng Trung Quốc. Những khẩu B41 đã bắn cho cả 4 xe bốc cháy. Số bộ binh trên xe thì nhảy xuống chống cự ít phút cũng đã bị xóa sổ. Trận đánh nhanh chóng kết thúc. Trong cả trận bản Sẩy, Việt Nam tiêu diệt 150 lính Trung Quốc, bắn cháy 12 xe tăng, thu một đại liên, 3 AK cùng một số đạn và các khí tài khác, trong khi chỉ mất 4 tử sĩ và 12 chiến sĩ bị thương. Chưa đầy 24 giờ chiến đấu, phía Việt Nam đã giành được một chiến thắng quá bất ngờ và chóng vánh trước một đội quân vượt trội cả về số lượng lẫn khí tài chiến đấu. Và đây cũng là hồi còi đầu tiên báo hiệu sớm cho kết cục bi thảm của xe tăng Trung Quốc trên chiến trường Việt Nam. Trong những ngày sau đó, tại hầu hết các trận đánh, đầu tiên thì phía Trung Quốc sẽ thường sử dụng pháo binh bắn cấp tập vào trận địa phòng ngự của Việt Nam. Sau đó thì họ sẽ dùng xe tăng dẫn dắt, chi viện cho bộ binh xung phong với số đông để tràn ngập trận địa. Thế nhưng, tiếp nối chiến thắng vang dội tại bản Sẩy, quân dân Việt Nam đã có sự chuẩn bị kỹ càng từ trước nên tiếp tục nối đánh du kích và tận dụng các công sự của mình và đánh bại chiến thuật biển xe tăng của quân Trung Quốc. Trên mặt trận Cao Bằng, ngoài trận phục kích bản Sẩy, quân và dân nơi đây đã có thêm nhiều trận đánh cơ giới trên các ngả đường tiến tới thị xã, tiêu diệt và phá hủy 134 xe tăng thiết giáp của quân Trung Quốc. Trên mặt trận Lạng Sơn, trong các trận đánh tại Đồng Đăng, Thâm Mô, Pháo Đài, Khánh Khê thì các đợt xung phong của bộ binh Trung Quốc đều có sự chi viện, yểm trợ đắc lực của xe tăng. Thế nhưng, các chiến sĩ Việt Nam đã bắn cháy tới 76 xe tăng Trung Quốc, giữ vững trận địa đến nhiều ngày sau đó. Còn tại mặt trận Hoàng Liên Sơn,
cũng có đến 66 xe tăng thiết giáp của Trung Quốc bị loại khỏi vòng chiến đấu. Tính chung, trong tổng số 550 xe tăng thiết giáp tham gia xâm lược Việt Nam, đã có quá nửa, tức là 280 chiếc bị tiêu diệt. Người Trung Quốc đã cố gắng dùng số lượng phương tiện cơ giới áp đảo của mình để nhanh chóng tiến quân sâu xuống Việt Nam, nhằm thể hiện rằng mình có sức mạnh vượt trội của một bậc đàn anh, ép buộc Việt Nam nhỏ bé cần phải ngoan ngoãn nghe lời nếu không muốn chịu hậu quả tàn khốc. Tuy nhiên, thì chỉ chưa đầy 1 tháng chiến đấu mà họ đã ngốn nhiều xe tăng tới như vậy, rồi thì còn bị kìm chân ở tuyến biên giới phía Bắc. Thật khó có thể nói rằng người Trung Quốc đã chiến thắng Việt Nam hay là dạy cho Việt Nam được bài học gì. Tuy nhiên, có khó đến mấy thì Trung Quốc cũng phải làm. Để che giấu thất bại ê chề này, khi rút quân, phía Trung Quốc đã cất công kéo hầu hết các xác xe tăng bị cháy ở Việt Nam về phía bên kia biên giới. Ngày 5 tháng 3 năm 1979, Việt Nam ra lệnh tổng động viên toàn quốc. Quá bất ngờ, đến trưa cùng ngày, Bắc Kinh cũng tuyên bố hoàn thành mục tiêu chiến tranh, rồi là chiến thắng và bắt đầu rút quân về nước. Đến 16 tháng 3 thì rút hết hẳn và chính thức khép lại một trong những trang sử đen tối nhất trong lịch sử tăng chiến của Trung Quốc. Tại sao lực lượng xe tăng Trung Quốc lại sụp đổ chóng vánh tới vậy? Dù cho đã tuyên bố chiến thắng trước Việt Nam, nhưng có lẽ ngay cả đến người Trung Quốc cũng khó chấp nhận được lời tuyên bố này. Theo số liệu được phía Trung Quốc công bố sau này, ít nhất là 31% số xe tăng tham chiến đã bị bắn hỏng ngay trên chiến trường. Con số này tương đương với ít nhất là 200 xe tăng và thiết giáp bị hạ. Đây không khác gì một sự thừa nhận mà người Trung Quốc rất khó khăn mới có thể công bố, rằng xe tăng của họ đã thất bại quá tủi hổ và nhục nhã trước Việt Nam. Lý giải cho thất bại đáng xấu hổ này, nhiều tướng lĩnh của phía Trung Quốc thừa nhận rằng nguyên nhân đầu tiên đó là do yếu tố địa hình. Địa hình của vùng núi phía Bắc Việt Nam chắc chắn là không phù hợp cho lối đánh xe tăng. Đường xá ở đây thường có núi cao bao quanh. Quân và dân Việt Nam thì thường tổ chức đánh du kích, tấn công xe tăng từ hai bên sườn núi cạnh đường giao thông. Kiểu tấn công này cực kỳ nguy hiểm cho phần giáp ở nóc xe tăng, vốn là yếu nhất, dẫn đến việc các xe tăng của Trung Quốc thường bị hạ ngay từ loạt đạn đầu tiên. Cũng do đường quá xấu và hẹp, các xe phía sau không thể vượt qua xe đi đầu, đã bị bắn hạ và sẽ không khác nào như cá nằm trong chậu, chạy không được, tiến cũng không xong, chỉ có thể nằm chờ chết mà thôi. Yếu tố tiếp theo là về mặt con người. Người Hoa có rất ít kinh nghiệm tác chiến ở quy mô lớn vào thời điểm mà chiến tranh diễn ra, đặc biệt là tác chiến chống chiến tranh du kích, một thứ chiến tranh mà Trung Quốc chưa từng được tiếp xúc trước đó. Trái lại, quân đội nhân dân Việt Nam thì lại có thể coi là bậc thầy của lối đánh du kích này sau mấy chục năm kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Sử liệu của Trung Quốc đã ghi lại nhiều trường hợp chỉ một toán quân nhỏ hay thậm chí là một bộ đội Việt Nam thực hiện kiểu đánh du kích cũng đã tấn công, tiêu diệt, sau đó rút lui an toàn khi cả đoàn xe tăng Trung Quốc vẫn còn đang ngơ ngác. Đã vậy, phía Trung Quốc còn quá chủ quan, không có phương án dự phòng cho trường hợp bị đánh chặn, khiến cho những chiếc xe này nhanh chóng bị xóa sổ. Ngoài ra, việc dùng xe tăng để chở quân của Trung Quốc cũng là một chiến thuật vô cùng khó hiểu. Và lại càng khó hiểu hơn, đó là những binh lính này còn tự buộc mình vào xe tăng để tránh bị rơi xuống đường. Hiệu quả thì chẳng thấy đâu, chỉ biết là khi quân đội Việt Nam tập kích và tấn công thì các binh sĩ này cũng chẳng thể chạy kịp mà thoát thân. Điều này cũng đóng góp kha khá vào con số 28.000 lính Trung Quốc tử trận cùng hàng chục ngàn lính bị thương theo thống kê của phương Tây. Hơn nữa, đã thua thiệt về mặt trí lực, Trung Quốc còn thua luôn cả về mặt tinh thần. Trái với tinh thần quyết tử bảo vệ Tổ quốc của quân và dân Việt Nam, phía Trung Quốc lại có ý chí chiến đấu khá kém. Bằng chứng là nhiều xe tăng Trung Quốc đã bị Việt Nam thu giữ trong trạng thái còn nguyên vẹn, nhiên liệu đầy đủ, hoạt động tốt, thế nhưng kíp lái thì đã bỏ chạy thoát thân. Lý do cuối cùng đó là do bộ giáp mỏng như tờ giấy, pháo thì thiếu hệ thống ngắm bắn ổn định của xe tăng Ty-62. Cụ thể, độ dày mặt trước của thân Ty-62 chỉ có 50 ly, hai bên tháp pháo khoảng 35 ly, phía sau và dưới đáy là khoảng 15 ly. Việc bọc giáp mỏng sẽ giúp xe cơ động hơn, thế nhưng cũng dễ bị trúng đạn và tiêu diệt hơn. Lớp giáp thép này chỉ có thể bảo vệ xe trước các vũ khí cỡ nhỏ và mảnh pháo binh, nhưng hoàn toàn vô dụng trước vũ khí chống tăng cá nhân.
Tu-62 dễ dàng bị tiêu diệt bởi súng phóng lựu chống tăng RPG-7, ngay cả khi đánh trực diện từ phía trước. Trong cuộc chiến này, gần một nửa trong tổng số 200 xe tăng Tu-62 tham chiến đã bị bộ đội Việt Nam tiêu diệt, đã cho thấy rằng xe tăng này chỉ là thứ đồ chơi rẻ tiền so với hỏa lực của Việt Nam. Ở phía ngược lại, các xe tăng T-34-85 của Việt Nam thì vẫn phát huy vai trò tốt trên chiến trường, trở thành phương tiện yểm trợ hỏa lực tin cậy cho bộ binh và chỉ phải chịu thiệt hại ở mức rất ít. Nhìn chung, Trung Quốc đã mất khá nhiều quân, khoảng 28.000 tử sĩ và hàng chục ngàn bị thương. Kèm theo đó là quá nửa số lượng xe tăng chiến đấu bị phá hủy, cộng với việc là Trung Quốc buộc phải rút quân khỏi Việt Nam. Còn Việt Nam thì vẫn tiếp tục tham chiến ở Campuchia, thì có lẽ rất khó để công nhận chiến thắng cho Trung Quốc trong cuộc chiến này. Cho dù luộc quân và luộc xe tăng tới mức khủng khiếp như vậy, thế nhưng Trung Quốc thì vẫn chỉ loay hoay quanh quẩn ở biên giới mà không thể tiến sâu xuống miền Bắc Việt Nam, làm phá sản kế hoạch đánh chiếm Hà Nội trong vòng một tuần mà họ từng đề ra. Có lẽ người rút ra bài học lớn nhất sau cuộc chiến này không phải là Việt Nam mà chính là Trung Quốc, với bài học đừng bao giờ coi thường Việt Nam, đặc biệt là trong chiến tranh cơ giới.